Hey, mến chào tất cả anh em ha. Chào mừng anh em đã đến với cửa hàng ha. Thì hôm nay em sẽ review cho anh em một con máy Kubota V1505 1.4,98 lít nha anh em. Thì con này nó 32 ngựa, tua 3.6 nha, 3.2 tới 3.6 tua nha, tua rất là lẹ luôn. Thì con này bê tông của nó là 7.18 nha anh em, 7.8 ly, 4 máy, 4 động cơ ha. Thì 1 giờ của nó tiêu thụ khoảng 1.2 ha, nếu chạy ga lớn nha anh em. 1 giờ tiêu thụ khoảng 1.2 lít nhiên liệu nha. Đó. Thì máy ngoại hình còn khá là đẹp ha, bô ấm còn đầy đủ nha anh em. Ủ đời là đời đời dòng chèn nha, rất là nhẹ điện nha. Em đang hiện em đang đợi cái bình 45A nha, mà bình cũ nha. Đó. Sạc đồ là còn ống ánh luôn. Cái bu ly của nó là anh em thấy ha. Nè. Bu ly mà nó ít chạy là nó còn sơn luôn, còn nước sơn si của nó còn nguyên này không đó. Con này nó có cái bơm ben tắt máy, đây cái bơm ben đó là bơm hai tầng luôn nè, nó bơm xi lực. Đây là tắt cơ nha, con này tắt điện ra đó. Bốn máy con này là dạng bếp nhỏ nha anh em, máy này không cần xông bếp đâu. Rồi em sẽ tách máy nổ cho anh em xem. Máy là em có châm nước vô rồi nha anh em. Máy là bầu hơi bầu khói rồi. Máy nổ khá là lực nha. Lại tiếp tục gương mặt thân quen để review máy cho anh em đây. Đã làm ăn uy tín là cái gương mặt thân quen cứ hiện lên, là còn mấy đây làm ăn thiệt anh em cứ yên tâm ha. Không ai mà cái người làm ăn giả dối không ai mà quay cái gương mặt thiệt lên bao giờ hết á. Bên cửa hàng em không có bán trên Facebook nha anh em, chỉ có bán đặc biệt trên YouTube thôi nha. Anh em nào mua thì có thể lên YouTube bấm vào số điện thoại mua nha anh em, hoặc là gọi điện trực tiếp Zalo quay video là cho anh em xem ha. Bên em không có bán qua mạng, qua bên Facebook rồi ha. Bên Facebook là trang lừa đảo nha anh em cẩn thận, mua trên Facebook là lừa đảo luôn nha. Anh em nào mua mình có thể liên hệ số điện thoại em có để trong màn hình ha. Thì đây là cái mã số máy nha anh em. Đó, quay đúng con test rồi cho anh em nha, mã số máy nè. 2299 20. Đó, V1505. Rồi. Xin chào tạm biệt tất cả anh em nào mua mình có thể liên hệ số điện thoại qua để cho màn hình ha.